0.3 đi, ví dụ như vậy. Thì đấy, nãy là tôi bây giờ tôi xóa cái này đi bằng tay. Thì sang kép nó tự làm, từ Excel này sang. Thì có một cái công đoạn rất hay, đó là chúng ta chỉ cần nhập dữ liệu và thiết kế một cái công việc này rất là nhanh. Nếu như tính cả nhập dữ liệu cộng vẽ chắc 1 phút. 1 phút hơi quá, nhưng khoảng 2 phút. Đây này, chỉ có chừng này cái dữ liệu nhập thôi. Và nhấn một nút thôi. Đó, rất là hay lắm. Nên là anh em nên cố gắng học hỏi và làm như thế này. Thứ nhất là nó chuẩn xác, thứ hai là nó là nhanh, không bị sai. Chứ còn trong trường hợp như nếu như thế này, vẽ một cái kênh bình thường thôi, cứ phải vẽ là nào là phải line này cũng đang đây, cũng đây, cũng đây. Đấy, xong rồi ra đây, xong xuống đây, góc phát cũng mất thời gian. Xong rồi bắt đầu đi làm lệnh chèn vật liệu rồi ghi kích thước. Những điều này rất là phức tạp. Đấy. Bây giờ ở đây nó đang có sẵn này, giả sử như là tôi không cần xóa, mà tôi sang tôi làm để tự xóa, tự vẽ lại. Đó, hay không? Rất hay.